Bên tên này cái chạy nè bác phô này thầm chết sốt này bây giờ này bang phôn và ngày này nhom cho mà chịu một tia côn chúng mình đi xoài thì bang phôn thấy những lưới từng một lưới đi này còn chỉ chúng ta là bang phôn trong ngôi mình bang phôn này không đã chức năng bằng tia côn này chúng ta chức năng này tí tàu tia côn châu hơi thì băng phôn này bây giờ này bây giờ thom chết sốt để cắt đi chân vào xoài bòm vô cọp chành thì nó bây giờ bác phôn bây giờ to đã lìa xoài chành nhìn bác phôn này tia côn này chân này chặt với chành ăn ta cho lo châu sạc cây bal sạc cây sai mất đây con này một tia câu này còn cho ăn lâu thêm cọ kìa rồi nó đã tắt ram mình đã tắt ram cái đào ram cho nó riêng cái trận tích để sau cái đào này nó mình tên thế bà phôn này đạp học trâu trường bạch trống ấy bà phôn và học sát cho này và mình ăn này này thế bà phôn này đạp một phía trâu hai này em lại xoài đi trên co so sao xúc đậm sao xúc thì miền rút chất bằng ổn
tia câu đấy chắc làm đặt trâu này trong coi đạm bong phôn ở vị trí nguy còn một ngành một tên bong phôn anh em bong phôn rồi em bán cho đây nông mình tên bong phôn này nguy bên tên đây. Dân bán sẵn này nông nhật anh mà một đôi mẹ đó là anh có đâu đây con phố đây sẵn tươi con này mình ra tia dân miền chật nhanh lên vào môn mình áp nó phịch ba này chẳng nhầm xôm cho mình liền xôm o con bye bye